Mình bóc ít lạc này để lát nữa mình đi thu hoạch về mình sẽ nấu ăn. Đỗ ở vườn cũng lại được hái rồi. Nữa mình sẽ sẵn đỗ đó hái để chuẩn bị bữa ăn trưa. Anh chuẩn bị đi đâu vậy? Em đang bóc lạc sao? Vâng. Anh lát nữa thì anh sẽ ra chỗ trung tâm để mà tìm kiếm việc làm em ạ. Anh Sung này, em thấy anh cũng đang làm quen với công việc ở công trường đó. Vậy mà bây giờ anh lại mất việc. Em cũng thấy rất buồn cho anh. Em không phải lo lắng quá về công việc của anh đâu. Mình không làm công việc này, mình làm công việc khác mà. Anh lát nữa thì sẽ ra đằng ngoài thị trấn kia để anh tìm kiếm việc làm. Anh hy vọng rằng anh sẽ sớm tìm được việc để ổn định cuộc sống. Vâng. Còn việc của Long ấy thì em không phải lo lắng gì nữa đâu. Thì chúng ta cũng đã báo cảnh sát và họ cũng đã tìm đến đây. Và họ cũng đã nói với chúng ta rằng là chắc chỉ một vài ngày nữa là sẽ tìm thấy Long thôi. Vâng ạ. Bây giờ em cũng chỉ hy vọng rằng bên phía cảnh sát họ sẽ sớm tìm được anh Long và đưa anh ấy về trụ sở để làm việc thôi anh ạ. Như vậy thì mọi việc mới có thể yên tâm, cuộc sống của chúng ta mới có thể bình thường như trước được ạ. Anh cũng hy vọng là như vậy em ạ. Vâng. Thế còn việc anh Bảy nhờ vợ chồng mình thì anh đã tính thế nào rồi ạ? Theo anh thì là không nên em ạ. Bởi vì bây giờ căn nhà ở ngoài thị trấn ấy, thì anh cũng đã cho mọi người thuê ở đó rồi để anh lấy tiền và chi trả phần anh vẫn còn nợ ngân hàng ấy. Nếu mà bây giờ mà anh mà thế chấp đi nữa thì sau này nếu anh Bảy mà làm không thành công thì sẽ dẫn đến vợ chồng mình sẽ mất hết tất cả em ạ. Vâng, anh nghĩ như vậy cũng đúng đấy ạ. Bởi vì em nghĩ rằng việc làm ăn kinh doanh của anh Bảy chúng ta cũng chỉ giúp đỡ anh ấy được một phần nhỏ thôi. Còn phần lớn thì anh ấy phải tự xoay sở và quyết định thôi. Nếu chúng ta thế chấp hết cả nhà và đất như vậy thì rủi ro và nguy cơ cao chúng ta sẽ phải là người gánh chịu hết đấy anh ạ. Em nói cũng đúng đấy. Cho nên là anh cũng suy nghĩ lại rồi mà. Nếu anh đã quyết định như vậy rồi thì anh đã nói chuyện cho anh Bảy biết chưa ạ? Chuyện này thì anh vẫn chưa nói cho anh Bảy biết đâu. Nhưng mà lát nữa thì anh đi ra thị trấn, anh đi xin việc rồi tiện đường thì anh sẽ tới gặp anh Bảy và anh sẽ nói lại với anh Bảy về chuyện này cho rõ ràng hơn em ạ. Chứ để anh gọi điện thoại thì nhiều khi thì nó cũng không đúng ấy. Nên là anh cũng muốn phải đến tận nơi để nói chuyện cho anh ấy hiểu rõ hơn. Vâng, anh cứ nói anh Bảy rằng thông cảm cho vợ chồng mình anh nhé. Thế hôm nay em có phải đi thu hoạch không? Lát nữa bóc lạc xong em cũng đi thu hoạch anh ạ. Nếu em đi thu hoạch thì em cứ lấy xe của anh mà đi thu hoạch đi cho nó nhanh. Để anh đi xin việc anh đi bộ cũng được. Thôi, anh đi xin việc từ đây tới thị trấn, đường cũng khá xa nên anh cứ đi xe máy đi. Em đi thu hoạch bộ cũng được ạ. Em sẽ đi thu hoạch ở quanh đây thôi ạ. Như vậy cũng được. Anh Sung này, nếu anh phải tới trung tâm để xin việc làm thì anh cứ đi đi. Em nghĩ rằng họ cũng sắp mở cửa để làm việc rồi đấy ạ. Thôi thì bây giờ anh với em bóc lạc xong chỗ này thì anh đi thì em cũng đi thu hoạch luôn. Đi cho nó sớm. Như vậy cũng được. Anh cũng không biết rằng là Long trốn đi đâu được em gì. Chuyện này thì em cũng không biết được anh ạ. Nhưng để nói người quen của anh Long thì chắc là không có ai đâu. Hay là anh ấy có tới thị trấn để tìm việc không anh nhỉ? Anh cũng không biết được nên anh mới hỏi em đấy. Còn công việc đi thu hoạch em nghĩ rằng anh Long cũng không thích đâu.
Nhìn trời hôm nay cũng không nắng em vậy, nhìn cũng đẹp trời đó. Vâng. Lát nữa nếu anh đi xin việc, nếu mà anh vẫn chưa xin được việc thì anh sẽ gọi điện cho em tới chỗ em để thu hoạch cùng em nhé. Vâng ạ. Mà anh Sung này, cũng tiện đường anh tới đó để hỏi việc làm. Anh hãy hỏi họ xem có công việc gì mà em có thể làm được hay không nhé. Ừ. Anh nghĩ rằng là xin việc ở ngoài thị trấn để làm một công việc ổn định đều phải có bằng cấp thì mình mới làm được em ạ. Vâng. Anh cứ hỏi họ xem có công việc nào phù hợp với em không. Biết đâu em lại có cơ hội để thay đổi việc làm, để cho cuộc sống nó thay đổi ạ. Ừ, anh sẽ cố gắng hỏi họ xem. Con lạc cũng bóc xong rồi đấy. Bây giờ anh cũng đi xin việc đây. Vâng, anh đi. Mà em có đi cùng với tuyến đường của anh không? Để anh chở em ra ngoài cánh đồng, ngoài thị trấn để thu hoạch luôn. Thôi anh cứ đi công việc của anh đi. Lát nữa em sẽ đi tắt theo đường rừng để thu hoạch. Hôm nay em cũng chỉ thu hoạch ở gần đây thôi ạ. Ừ. Nhá, anh đi trước nhé. Vâng. Anh đi đây. Vâng, anh đi cẩn thận nhé. Mình cũng hy vọng rằng anh Sung sẽ xin được việc làm. Hôm nay trời đẹp quá. Anh Long này. Dạ. Bố nói con là con cũng đừng nên ra chợ để xin tiền của người ta nữa đi. Nhưng mà con thấy công việc đó cũng nhàn lắm. Cũng không được đâu con. Việc đấy là dành cho người ta khuyết tật người ta mới đi được. Còn con lành lặn này con đi làm việc khác đi. Anh Long à. Dạ. Cái việc mà con đi ra ngoài chợ xin tiền ấy, thì thật sự nói là đồng tiền người ta làm ra nó cũng rất vất vả, cũng mồ hôi nước mắt của người ta, nhưng mà cái đồng tiền đó lại không dành cho con đâu, nên là con cũng nghĩ lại đi. Con thấy công việc đó cũng kiếm được tiền rất là nhanh bố ạ, và lại được nhiều nữa ạ. Biết là rất là nhanh, nhưng người ta phải thương hại những cái người ta khuyết tật, người ta không có khả năng lao động nữa thì người ta mới cho, chứ còn như con thì người ta cũng thương hại nhưng mà ngược lại là không xứng đáng với cái sức lực của con đâu. Bây giờ thì bố cũng khuyên con là con nên từ bỏ cái việc mà con đi ra chợ con xin tiền của người ta đi. Bố sẽ cùng con đi tìm cái việc làm. Vâng ạ, nhưng mà nếu không tìm được việc làm ổn định thì con cũng sẽ tiếp tục công việc đi xin tiền ở chợ để con có tiền thu nhập con kiếm sống và con sống hàng ngày bố ạ. Cũng không được đâu, bố khuyên con là không làm việc đó. Chiều hôm qua mà bố kể là vợ của ông bố đã đem hết số tiền mà bán đất và bán nhà để đầu tư cho cháu trai của bố, thì bố sẽ tính sao ạ? Bố cũng đang rất đau đầu về cái chuyện này đây, bố cũng biết là tính như thế nào đây. Bây giờ bố mẹ cũng có tội rồi ạ. Tiền thì lại đưa hết cho cháu để vay, biết khi nào cháu mới trả lại cho bố ạ. Bố bây giờ cũng không có chỗ để ở và cũng không có tiền để chăn chảy đâu bố ơi. Bố cũng đang rất đau đầu về chuyện này. Thôi đi đi, bố con mình cũng đi tìm việc làm, và cũng tiện đó thì cũng đi tìm chỗ ở mới. Chứ bây giờ ở ngoài thị trấn thì bố con thuê nhà thì cũng rất là đắt, không có việc làm bây giờ thì tiền thì cũng không có.
Thì bây giờ bố con mình đi đây. Đi đây bố. Đi đường này con. Đây rồi, chỗ hôm qua cán bộ cũng giới thiệu cho mình tới chỗ trung tâm ngoại ngữ Việt Hàn và đào tạo ngoại ngữ để mà đi xuất khẩu lao động đây rồi. Mình cũng tìm được cái chỗ này còn rất là hợp lý. Có khi là mình cũng phải vào trong này để hỏi xem sao. Em là chị ạ. Chào em đến tìm việc làm à? Vâng ạ. Em hôm qua em cũng có một người giới thiệu em tới đây để mà tìm kiếm việc làm chị ạ. Em muốn tìm nhu cầu Chị ơi, thật ra thì em cũng mới tới đây ấy, nên là em muốn chị tư vấn giúp em xem có công việc gì để mà làm ạ. Ở bên chị đang có các thị trường về xuất khẩu lao động của Nhật Bản, có các cái công việc khác nhau, nhưng mà trước mắt là em sẽ được học tiếng miễn phí. Vậy ạ? Em sẽ được đào tạo tiếng Nhật miễn phí và các cái thị trường ở Nhật Bản đẩy về thì em sẽ phù hợp với cả đơn nào rồi mình lựa chọn, sau đó sẽ đi và mức phí rất là thấp, cực kỳ luôn, nó chỉ khoảng mấy chục triệu có thể đi được rồi. Vâng ạ. Ở trung tâm thì hiện tại đang có mấy lớp đào tạo tiếng Nhật và tiếng Hàn miễn phí. Mục đích là để cho các bạn có thể đi du học và xuất khẩu lao động của Hàn Quốc và Nhật Bản. Và những cái ưu đãi này trung tâm đưa ra là tạo điều kiện hết mức có thể để cho những người lao động ở khu vực mình có thể tiện đến đây học và có cơ hội là có thể đi luôn và không phải đi xuống tận dưới Hà Nội này hay là ra tận Vĩnh Yên này, sẽ có thể sẽ mất tiền ăn tiền ở. Nhưng khu vực này thì các bạn đến đây các bạn sẽ được học tiếng miễn phí và được trung tâm giới thiệu việc làm luôn. Và các bạn ở đây là khi mà trúng đơn một cái là trung tâm cũng sẽ có thể hỗ trợ được hồ sơ để cho các bạn có thể đi được. Và cái mức phí thì nó cực kỳ là ưu đãi nhất và đảm bảo là thấp nhất ở khu vực luôn. Vâng, em xin cảm ơn chị ạ. Nhưng mà chị này thì em vẫn đang phân vân về học thứ tiếng ở bên nước ngoài ấy. Nên là em chưa học bao giờ nên là em sợ là mình không học được. Em yên tâm là khi mà đến đây thì giáo viên sẽ có những cái phương pháp đào tạo hiệu quả nhất. Và thậm chí nếu như mà em cảm thấy là khi mà đào tạo mà em học mà em có chút là không hiểu này, hay là em có chút là không theo được kịp lớp này, giáo viên của bên chị sẽ bổ trợ miễn phí một kèm một với em, cho em là làm sao mà có khả năng là giao tiếp được cơ bản khi em ra được nước ngoài, mà em có thể là nói chuyện được với cả những người bản xứ này, em có thể mua bán được này, em có thể hỏi đường được, hay là em có thể nói chuyện về cuộc sống sinh hoạt hàng ngày với cả ông chủ. Vâng ạ, em cảm ơn chị rất nhiều. Nhưng mà chị ơi, bây giờ em vẫn đang phân vân để mà đi xuất khẩu lao động ở bên thị trường Hàn Quốc ấy và bên thị trường Nhật Bản thì chị có thể tư vấn giúp em có được không? Bây giờ chị đang có hồ sơ của các nước và đẩy về làm hồ sơ của các công ty thì em xem là mình phù hợp với công việc nào, rồi mình sẽ nghiên cứu về mức lương của họ trả này, phụ cấp chuyên cần. Và mình thấy là cái công ty nào mà có chế độ đãi ngộ phù hợp với em nhất thì là em sẽ lựa chọn để em đi theo cái con đường đấy. Thì bắt đầu mình sẽ hướng tới dần dần, và ở phía trong là sẽ có hồ sơ của các công ty, thì là chị sẽ giới thiệu cho em một số công ty để em tham khảo trước. Vâng ạ, thì bây giờ em vào đấy có được không ạ? Vào đây. Em ơi, chị giới thiệu với em một chút nhé. Đây là một số đơn hàng của các công ty chuyển về. Đấy, em nhìn vào đây nhá.
thì em có thể thấy được đầu tiên là cái nghiệp đoàn quản lý ở bên đấy sẽ có một cái trụ sở sẽ quản lý mình, và cái tên trụ sở và địa chỉ trụ sở sẽ ở đây ạ. Vâng. Thì khi mà chúng ta sang là chắc chắn là sẽ có phải một bên bảo lãnh và cái ngày dự kiến xuất cảnh đấy. Vâng. Giả sử như ở đây nó đang là tháng 1 năm 2026 này. Đấy, cái xí nghiệp tiếp nhận có nghĩa là cái công ty mà mình làm việc ấy, Vâng. là công ty này, còn nơi làm việc là tỉnh Okayama này. Đấy, hợp đồng chúng ta sẽ ký là 3 năm, tương Vâng. đương với số giờ làm việc. Và cái công ty này nó sẽ làm việc là 7 giờ trên một ngày. Đấy, một năm sẽ làm việc là 2079 giờ trên một năm. Lương cơ bản trên một tháng là 190.000 yên trên một tháng, là chưa kể làm thêm giờ. Đấy. Thế thì lương ở bên đấy cũng cao hơn Việt Nam mình chị nhỉ? Đương nhiên rồi. Bây giờ các bạn khi mà đi sang bên đấy với cái mức lương là 190.000 yên trên một tháng, chưa kể làm thêm giờ, thì em có thể biết được là yên bây giờ là đang cao dần lên rồi. Vâng ạ. Đấy. Thì số lượng họ cần đang để ở cái vị trí này. Đấy. Vâng. Đấy, có những công ty tuyển nhiều, có những công ty tuyển ít, độ tuổi ở đây. Vâng ạ. Đây Đấy, em nhìn thấy rồi ạ. Đúng rồi. Và tình trạng hôn nhân là không yêu cầu giới tính là nam hay nữ, thì trình độ văn hóa sẽ yêu cầu là tốt nghiệp cấp 3 trở lên các bạn ạ. Còn thì về tiếng thì là các bạn học được nhiều thì sẽ càng lợi thế cho các bạn sau này khi các bạn sang bên đấy, để các bạn có thể giao tiếp được một cách thành thạo. Thì cái sức khỏe thì khi mà đi ra nước ngoài thì chúng ta sẽ yêu cầu là phải khám sức khỏe trước khi đi. Thì nó sẽ có một số yêu cầu là sẽ không được viêm gan B này, không được mắc bệnh truyền nhiễm này, không bị đau lưng hay là phẫu thuật, hoặc là đã từng gãy tay gãy chân các bạn ạ. Đấy. Vâng ạ. Còn thì họ vẫn chấp nhận là những cái hình xăm nhỏ, hoặc là cái mắt mà chúng ta nhìn bị cận hơi kém một chút thì họ vẫn chấp nhận. Vâng. Nhưng mà quan trọng là chúng ta cũng phải có một cái sức khỏe tốt và chúng ta phải vui vẻ và hòa đồng. Có trên đây chị là một số đơn của các công ty ở bên Nhật đẩy về. Vâng. Thì chị sẽ gửi những cái hồ sơ này để cho em nghiên cứu xem là em phù hợp với công ty nào, rồi em bảo lại với chị. Sau đó là chúng ta sẽ liên hệ lại để mà chị cân nhắc xem là cái đúng là cái công việc này nó đang thật sự là phù hợp với em hay không. Vâng ạ. Thì chị cho em mượn tất cả những cái lá đơn này nhá. Để bây giờ em cũng về để nói chuyện với cả vợ em để mà vợ chồng em có bàn bạc sự thống nhất. Chị ạ. Em có gia đình rồi à? Vâng ạ. Thế thì em có thể tham khảo xem là hai vợ chồng có thể đi cùng nhau được hay không, vì ở đây có cả đơn là đi được cả nam cả nữ. Vâng, nhưng mà hiện tại vợ em đang nuôi con nhỏ ở nhà ấy, nên là cũng bận, nên là chắc chỉ có một mình em đi được thôi. Ok em. Thế Vâng. thì em sẽ tham khảo và báo lại chị sớm nhất nhé. Vâng, em cảm ơn chị nhé. Ok. Em xin phép em về đây ạ. Chị chào em nhé. Vâng ạ. Em chào chị ạ. Em có ở xa khu vực trung tâm không? Em có chị ạ, nhà em ở mãi ở trong ở bên kia. Thế à? Thế thì nếu mà em qua trung tâm học thì em sẽ được hỗ trợ nhà ở miễn phí nhé. Vâng, thế em cảm ơn chị ạ. Miễn phí học phí và nhà ở miễn phí. Vâng. Trước khi đi nhé. Rồi ok, em về cẩn thận nhé. Vâng, em chào chị ạ. Mình hôm nay cảm thấy rất là vui khi mà hôm nay mình cũng đã tìm được đến trung tâm giới thiệu việc làm, mà lại ở đây lại cung cấp miễn phí các dịch vụ ăn uống, và giới thiệu đến các công ty ở bên nước ngoài làm việc tốt và có uy tín nữa. Câu chuyện này mình sẽ về nói chuyện với cả vợ mình biết mới được.
vườn bưởi, quả cũng nhiều quả quá. Nhưng không biết chủ nhà họ đã khóa cửa rồi đi đâu rồi. Mình thấy khu vườn này cũng nhiều cỏ rậm rạp quá. Hay là không có người ở nhỉ? Khu vườn này có nhiều cây ăn quả quá. Thấy không ạ? Tôi thấy trên này có một ngôi nhà người ta bỏ hoang ấy. Thì không biết là có người ở hay không. Nhiều bố con mình cứ đến đấy thì Sao anh Long với bố lại đi cùng với nhau vậy? ngôi nhà này thì cũng bỏ hoang con ạ, mà cũng không có người ở. Nếu như mà mình mà hỏi thuê được ngôi nhà này thì cũng tốt đấy con ạ, chắc chắn là nó cũng rẻ đó con ạ. Nếu chúng ta thuê được ngôi nhà này và sống ở đây thì không khí cũng rất là trong lành bố ạ. Chắc chắn là sẽ ở được lâu dài con ạ. Thì ra anh Long dọn đồ để đi tìm bố sao? Vậy mà bố vẫn cần muốn kêu mang anh Long nữa. Bây giờ thì bố con mình cũng ngồi đây để mà chờ xem là chủ nhà có tới đây không. Chúng ta thuê cái này cũng ở được lâu dài đấy con. Nếu như bây giờ mà mình chờ ở đây chủ nhà họ cũng không tới nữa, thì bố nghĩ rằng là chúng ta cũng nên quay lại chỗ nhà Duyên để mà ở đấy con ạ. Con cũng nói với bố rồi mà, Duyên và anh Sương cũng đã chuyển đi rồi, không ở mảnh đất đó rồi bố ạ. Đấy, bố cũng quên mất đấy. Tiếc quá. Hôm nay mình đi thu hoạch, mình không đem theo điện thoại. Nếu mình đem theo điện thoại ở đây thì mình sẽ gọi điện cho cảnh sát tới đây để bắt luôn anh Long đi. Tiếc quá bố ạ, họ quá đau rồi, con đi hết rồi. Anh Long, Duyên, sao không lại ở đây mà? anh đứng lại đó cho tôi. Thôi, bảo ra, có việc gì thì cứ bình tĩnh nói. Bố không biết đâu ạ, bố cứ giữ anh Long đấy cho con. Được rồi. Con cứ buông tay ra, bình tĩnh nói chuyện. Có bố ở đây rồi. Con cũng đang thắc mắc không biết tại sao bố lại đi cùng với anh Long đây ạ. Anh ấy không phải là người tốt đâu bố ạ. Long bây giờ nó cũng trở thành người tốt rồi con ạ. Con đừng nên nói vậy. Duyên, sao cô lại nói tôi như vậy trước mặt bố? Tôi đã làm gì sai? Sao cô nhìn thấy tôi cô cũng bán theo tôi vậy? Duyên, Dạ. giữa con và Long thì đã xảy ra chuyện gì vậy? Mọi chuyện thì cũng dài lắm bố ạ. Nhưng bây giờ con vẫn muốn gặp anh Long và đưa anh ấy tới gặp cảnh sát ạ. Long, có chuyện gì mà nghiêm trọng như vậy? Con nói cho bố nghe xem nào. Mà cũng đi ra đây để nói chuyện, đừng đứng trước cổng nhà người ta nữa. Vâng. Nếu bố chưa biết chuyện thì con cũng nói luôn cho bố biết. Chuyện là hôm trước con đi thu hoạch, anh Long cũng có gặp con ở trên đường. Anh ấy muốn vay tiền của con, nhưng con cũng không có tiền cho anh ấy vay. Anh ấy đã dùng cách cưỡng chế để con phải cho anh ấy vay tiền. Nhưng cũng may là có anh Bảy là anh trai của anh Sung ở đó mới giúp đỡ được con ạ. Còn một hôm khác, anh Long cũng lẻn vào trong vườn của con với ý đồ xấu. Bị anh Sung phát hiện nên anh Long bỏ chạy, làm cho anh Sung phải chạy theo anh Long vào trong rừng sâu. Cũng bị lạc trong rừng mất 2 ngày đây bố ạ. Bây giờ anh Sung cũng bị lạc 2 ngày, nghỉ việc ở công ty nhiều nên cũng đã bị sếp của anh ấy cắt nghỉ việc rồi ạ. Anh Sung mất việc làm gì liên quan gì đến tôi? Long, con còn gì để nói với bố nữa không? Tất cả cũng chỉ là do hiệu nhẫn thôi bố ạ. Cũng là do con thiếu tiền, không có tiền nên con mới vay tiền của Duyên như cô ấy không cho. Còn chuyện mà con làm như vậy với Duyên cũng là bất đắc dĩ thôi ạ. Thế Duyên nói như vậy thì có đúng không? Bây giờ có bố ở đây, anh cứ nói toàn bộ sự thật cho bố biết đi. Xem những việc làm của anh như vậy đã đúng hay chưa. Mà tôi cũng đã báo cảnh sát về việc làm của anh rồi. Họ cũng đã tới tận nhà để tìm anh, nhưng không thấy anh ở nhà đấy. Nên tôi cũng chỉ biết khuyên anh rằng anh hãy tự giác mà tới đó gặp họ đi. Tôi cũng đã xin lỗi cô mà rồi mà Duyên. Sao cô không tha cho tôi vậy? Bố cũng đã nói với con bao nhiêu lần rồi. Con làm việc gì thì con cũng phải suy nghĩ
xong rồi con mới làm. Chứ bây giờ Duyên đã nói sự thật như vậy thì tốt nhất là con bây giờ con cũng tự giác đến mà gặp cảnh sát đi. Bố không thương con à? Sao bố lại bảo con đi gặp cảnh sát ạ? Bố cũng rất là thương con thì bố mới khuyên con là cũng phải chịu khó mà còn sự thật thà. Chứ bây giờ thì bố không còn cách nào khác cả. Con làm thì con phải chịu trách nhiệm thôi. Tốt nhất là anh hãy theo tôi đến gặp cảnh sát rồi trình bày sự việc với họ đi. Anh cứ đứng ở đây mà than thở với bố, bố cũng sẽ không giúp được gì cho anh đâu. Đi thôi. Tôi không đi đâu, quyền là của tôi không sai trái. Tôi không bao giờ đi. Đứng ra. Anh cứ đứng lại đó đi. Đứng lại con. Đứng lại. Đứng lại. Anh đứng lại đó. Đứng lại. Không. Đứng lại. Đứng lại đây. Đứng lại đấy. Duyên, đi quay lại mình này cầm bao đây được không? Vâng ạ. Đứng lại. Không biết bố với anh Long chạy theo hướng nào nhỉ? Không. Đứng lại đã. Nghe bố không? Không. Tôi không nghe bố sao? Bố đừng con đợi trong con nữa. Đứng lại đi. Đứng lại đi. Đúng rồi. Không. Đứng lại đi. Đứng lại. Sao bố cứ điều thêm con làm gì vậy? Chuyện cũng chỉ có như vậy thôi. Mà tại sao con lại cứ phải bỏ chạy nó thế nào? Đó là việc của con. Bố không cần phải quan tâm đâu. Giờ con làm sai thì con phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Mà tại sao con cứ bỏ chạy như vậy? Bố cũng đã khuyên con rất nhiều rồi. Con không nên làm những cái việc như vậy. Con đã gây nên rất nhiều chuyện. Mà đến bây giờ con vẫn không sửa được. Vâng, con biết con sai rồi, con cũng đã xin lỗi Duyên. Nhưng cô ấy không bỏ qua cho con bố ạ. Con cũng đã từng lừa dối bố là nói nhà Duyên đã chuyển đến nơi khác. Bố chắc chắn rằng là nhà Duyên cũng chưa chuyển đi đâu cả. Bố nói như vậy có đúng không? Đúng rồi bố ạ. Nhà của Duyên vẫn chưa chuyển đi đâu, vẫn đang ở đó ạ. Thế tại sao con lại lừa dối bố? Mà con lừa dối bố thì có mục đích gì? Cũng là do con không còn chỗ ở nữa bố ạ. Nên con cũng đã nói dối bố là Duyên cũng đã chuyển đi để con được ở cùng bố ạ. Đến giờ này là bố cũng hết tin tưởng của con rồi, không còn gì để mà nói nữa đâu. Con xin lỗi bố ạ. Cậu Pao cậu cũng đã cho con mượn đất để mà ở, tại sao con không ở mà con cứ đi tìm bố để mà theo bố là thế nào? Anh Pao cũng đã lấy lại mảnh đất đó để sử dụng rồi bố ạ, không cho con ở nữa đâu ạ. Con không có chỗ ở thì con cũng phải tự đi mà tìm lấy chỗ ở chứ. Tại sao Duyên cũng là người thân trong gia đình mà con thường xuyên con lại cứ tới để mà gây phiền hà cho Duyên là thế nào? Cũng là do con không có tiền, con muốn vay tiền của Duyên để làm bố đi thu hoạch, nhưng Duyên không cho, nên con cũng làm những việc theo suy nghĩ cho Duyên bố ạ. Thế còn chuyện mà vợ chồng nhà Duyên đi vắng thì con vào nhà Duyên làm gì? Hôm đó con cũng chỉ vào xin một nắm rau để về nấu canh thôi ạ. Nhưng mà anh Sung và Duyên không có ở nhà, nên con mới làm liều vào trong đó để hái rau bố ạ. Anh Sung về nên anh Sung nhìn thấy con mới bỏ chạy ạ. Thế tại sao con phải bỏ chạy? Con đã hỏi Duyên và Sung chưa? Con cũng chưa, lúc đó con cũng sợ nên con mới chạy đi ạ. Mà con từng có điện thoại thì tại sao con không gọi cho Duyên và Sung mà con lại tự tiện vào trong gia đình nhà Sung để con làm như vậy? Điện thoại của con cố hết tiền, con không có tiền làm bố ạ. Tại sao khi Sung về bắt gặp con ở trong nhà Sung mà con không ở đó con nói chuyện với Sung mà con lại còn bỏ chạy? Lúc đó con cũng chưa nghĩ ra đâu bố ạ, nên con mới chạy đi sợ anh Sung báo cảnh sát ạ. Đấy chính vì cái chuyện con bỏ chạy đi Sung đuổi theo đấy. Bây giờ là Sung cũng mất việc làm rồi, không còn việc làm nữa đâu. Vâng. Con cũng rất nhiều lý do đấy. Bây giờ tốt nhất là con tới gặp cơ quan cảnh sát đi, con sẽ thú nhận toàn bộ những việc làm sai trái của con đối với họ đi. Không, nếu như con không tới gặp thì họ sẽ vẫn truy cứu trách nhiệm được hình sự đối với con đấy. Bây giờ bố không quan tâm tới con nữa à? Đây bố đây.
Bố quan tâm tới con thì bố mới khuyên con là tới gặp cảnh sát, chứ nếu không thì bố không quan tâm tới thì bố không bảo con như vậy đâu. Bố giữ anh ta hộ con với. Mệt quá. Con lại cứ tưởng bố với anh. Bao lâu của bố đâu? Anh còn chạy nữa không? Duyên à, tôi cũng đã nói chuyện với bố rồi. Tôi mong cô hãy về nói giúp tôi cho anh Sung được không? Không được đâu. Tất cả những việc anh làm ấy, anh hãy tới đó gặp cảnh sát rồi nói chuyện đi. Tôi cũng đã trình báo với họ rồi. Mà anh làm sai thì anh phải chịu trách nhiệm chứ. Cũng chính vì anh ấy đã khiến cho anh Sung mất việc làm rồi. Anh có biết không? Đấy, bố cũng đã khuyên con rồi mà con không nghe bố. Thôi được rồi. Tôi biết những việc làm của tôi là đã gây cho cô và anh Sung rất là nhiều phiền phức. Nên tôi cũng sẽ tới cơ quan cảnh sát để tôi thú nhận những hành vi và việc làm của tôi. Nhưng mà tôi sẽ đi cùng với anh. Tôi không thể tin tưởng anh được. Thôi Duyên ạ, con cứ để cho Long tự đi một mình tới gặp cơ quan cảnh sát để mà Long sẽ thú nhận những việc của Long thì Long mới tiến bộ được. Nhưng con nghĩ rằng chưa chắc anh ta đã tới đó đâu. Con phải đi cùng với anh ta. Thôi cứ kệ cho Long đi đi. Bố cũng nói như vậy rồi mà cô vẫn còn chưa tin tôi à? Thôi Duyên ạ, con cứ để cho Long tự một mình đến gặp cảnh sát đi. Mà Long cũng là lần cuối cùng bố tin tưởng vào con đấy. Vâng, con hứa con sẽ làm bố ạ. Rồi con đi đi. Bố vẫn tin tưởng để anh ta đi như vậy hay sao ạ? Con nghĩ chưa chắc anh ta đã đến gặp cảnh sát đâu ạ. Thôi được, con cứ tạo cho Long cơ hội cuối cùng đi. Vâng. Mà bố đang đi đâu vậy ạ? Bố cũng đang đi cùng với Long để tới nhà con đấy. Vậy ạ. Thế mẹ con đâu? Sao không đi cùng với bố ạ? Mẹ con ở nhà, mẹ con vẫn khỏe mà. Vâng. Duyên này, bố cũng có chuyện này muốn nói với con này. Có chuyện gì vậy bố? Bố và mẹ bây giờ cũng không ở cùng với nhau đâu. Sao lại như vậy ạ? Bây giờ tất cả cái số tiền mà mẹ con bán đất của bố thì mẹ con cũng đã đưa cho cháu trai của mẹ con rồi để mà đầu tư cho con của cháu trai mẹ con ấy là đi du học nước ngoài. Nên bây giờ là bố và mẹ cũng không ở cùng với nhau đâu. Lại có chuyện như vậy hả bố? Bố cũng đã biết được chuyện này thì bố rất bất ngờ là khi mẹ con đã nói chuyện được với cháu trai của mẹ con ấy, thì nhưng mà mẹ con không nói với bố. Nhưng làm sao mà bố lại biết được ạ? Đấy chính vì là hôm qua thì mẹ con cũng đi chợ thì cháu trai của mẹ con ở nhà thì cũng đã nói với bố là bây giờ nhà thì chật chội, thì bố cũng đã hiểu ý của cháu trai của mẹ con rồi. Vậy là cháu trai của mẹ không muốn bố ở đó ạ? Đúng rồi đấy. Vậy thì thôi không sao đâu bố ạ. Bố cứ tới ở cùng với vợ chồng con đi. Con nghĩ chật một chút cũng không sao đâu ạ. Cũng không đau đâu con ạ. Bây giờ bố mà tới đó ở nhà cũng chật chội mà lại gây bất tiện cho các con. Không sao đâu bố ạ. Nhà của con anh Sung cũng đã ngăn phòng ra rồi, nên bố không phải lo chuyện đó đâu ạ. Bố cứ yên tâm rồi về ở cùng với vợ chồng con đi ạ. Thôi thế cũng được. Vâng, đi thôi bố. Bố cũng hy vọng là Long sẽ tới gặp cảnh sát con. Con cũng nghĩ là như vậy, nhưng vấn đề của anh Long cũng không hề đơn giản. Con cũng chỉ mong cảnh sát có hình phạt thích đáng cho anh ấy thôi ạ. Cái Sung bây giờ có nhà không con? Anh Sung cũng đi xin việc làm rồi bố ạ. Vậy à? Vâng. Lúc mà bố có duyên thì bố lại tỏ ra không quan tâm gì tới mình nữa. Bây giờ bố cũng không còn nhà ở nên bố mới tới nhà Duyên để ở cùng anh Sung và cô ấy. Mà cảnh sát có hẹn mình tới đó để gạt họ đâu mà mình phải tới. Có khi là ngày mai mình cũng phải tiếp tục đi chợ để xin tiền, rồi mình sẽ đi tìm một công việc mới và một nơi ở mới. Mình chả tội gì phải đi gạt họ cả.
là lúc nãy bố với anh Long là định đi tìm nhà để ở tạm mà bố? May quá con lại gặp được bố. Mình phải đọc thật kỹ thông tin đơn hàng để mà mình chọn ra một công việc nó phù hợp đối với mình. Mình sẽ cố gắng lần này đi học tiếng rồi sau đó đi xuất khẩu lao động theo trung tâm. Mình hy vọng là sẽ thành công. Mình cũng rất muốn đi học tiếng rồi đi xuất khẩu lao động để mà gia đình nhà mình nó thay đổi được cuộc sống, để cuộc sống gia đình nhà mình nó khá giả hơn. Nhưng mà bây giờ mình muốn đi thì cũng phải liên quan đến tiền, mà hiện tại thì bây giờ gia đình nhà mình vẫn còn đang nợ tiền ở ngân hàng nữa. Chuyện này cũng khó quá. Thôi lát nữa Duyên đi thu hoạch về rồi mình sẽ nói chuyện này cho cô ấy biết. Không biết Duyên đi thu hoạch ở đâu nhỉ? Để mình tới đó thu hoạch cùng với cả Duyên cho nhanh. Mình có điện thoại mà. Mình gọi điện cho cô ấy xem sao. Mình đã nói từ lúc sáng rồi, bảo là cô ấy mang điện thoại đi để mình còn liên lạc. Vậy mà lại để điện thoại ở nhà. Có khi ngày mai mình tới trung tâm giới thiệu việc làm tiếp rồi mình hỏi ngoài ra còn có công việc gì khác nữa không. Hôm nay mình vui mừng quá, mình lại hỏi mỗi công việc đi xuất khẩu lao động. Mình phải vào các trang Facebook này để tìm kiếm việc làm, xem ở quanh khu vực này có việc làm nào cần không. Về rồi à? Dạ, bố. Thì sáng nay thì anh cũng đã đến trung tâm giới thiệu việc làm rồi. Thì họ cũng đã tư vấn cho anh cũng rất là nhiều. Và họ cũng đưa cho anh các bản tài liệu để mà anh về đọc và tham khảo. Vâng. Mà bố ơi, con mời bố ngồi xuống bàn uống nước đi ạ. Bố để con cất túi cho. Cất được bố. Đang xin được làm gì vậy? Con thì cũng xin việc làm để mà con đi học tiếng và đi xuất khẩu lao động thôi bố ạ. Vậy à? Con mời bố uống nước. Thế con đi học tiếng này thì mất nhiều tiền không con? Thì hôm nay thì con đến trung tâm giới thiệu việc làm đấy, thì họ cũng tư vấn cho con là đi học và ăn uống ngủ nghỉ ở tại đấy, nên là cũng không mất tiền, miễn phí bố ạ. Vậy à? Vâng ạ, mình chỉ có mất tiền nhập cảnh thôi ạ. Thế được. Vậy thì cái chi phí làm thủ tục nhập cảnh thì mất nhiều tiền không con? Cũng mất nhiều tiền đấy bố ạ. Họ cũng tư vấn cho con tùy theo các đơn hàng. Có đơn hàng thì mình nhập cảnh thì với giá khoảng dao động từ 60 đến 90 triệu bố ạ. Nhiều đấy cả con. Vâng, nhưng mà hiện tại bây giờ thì con cũng đang suy nghĩ là nhà con cũng chưa có tiền, vẫn đang phải nợ tiền ngân hàng ấy, nên là con đang đợi Duyên về để hai vợ chồng con bàn bạc để mà tính toán xem công việc như vậy có phù hợp không ạ. Thế con mời bố uống nước đi đã. Uống đâu. Thế lần này bố trở về đây chơi với cả vợ chồng con và các cháu thì bố có ở đây chơi lâu không ạ? Bố muốn về đây này ở cùng với vợ chồng nhà con. Thì ý của con như thế nào? Bố về đây ở ạ?
Vâng bố ạ, như vậy cũng được. Bởi vì hiện tại thì các cháu nó cũng đi học ấy, bây giờ chỉ có vợ chồng con ở đây thôi, thì bố tới đây thì cũng thêm vui cửa vui nhà. Cũng được. Thì bố tới đây ở cùng với cả vợ chồng con thì sao bố không đón cả mẹ con về đây nữa à? Bà ấy thì bây giờ cũng đang ở cùng với cháu trai của bà ấy. Vậy là mẹ con không về đây à? Vâng. Nãy trên đường về đây ấy, thì bố cũng được nghe Duy nói chuyện là con đang đi tìm việc. Thế con không xin lại làm ở công ty cũ được à? Không đâu bố ạ, bởi vì công ty cũng có quy định riêng của công ty rồi. Bởi vì trong suốt thời gian vừa qua thì vợ chồng con ở đây với cả Long nữa, cậu ấy cũng thường xuyên đến đây và gây rối trong gia đình nhà mình, nên là cũng ảnh hưởng đến công việc của con. Con bị việc nhiều quá nên là sếp con buộc phải nghỉ việc ạ. Vậy à? Vâng ạ. Anh Sung này, thế hôm nay anh tới trung tâm việc làm thì công việc như thế nào rồi ạ? Ở đó thì cũng tư vấn cho anh nhiều lắm em ạ, nhiều thứ hay và bổ ích lắm. Vậy ạ? Có nhiều việc để làm không anh? Có em ạ. Đấy em cứ xem thử đi. Nhưng mà thực ra thì đây là những đơn hàng để mà mình đi xuất khẩu lao động đấy, chứ không phải làm việc ở trong nước đâu em. Vậy à anh? Hôm nay thì anh đến trung tâm giới thiệu việc làm thì họ cũng có giới thiệu cho anh là đến đó học, ăn học và ngủ nghỉ miễn phí ở đó. Vậy họ cũng có nhiều chế độ cho lao động của anh nhỉ? Em thấy ở trong này có những công việc em cũng có thể làm được mà anh. Nhưng họ có yêu cầu gì không ạ? Họ yêu cầu của mình là cũng đơn giản thôi. Họ yêu cầu rằng là mình phải có bằng trung học phổ thông trở lên thì mình mới có thể đi được. Còn không có bằng cấp thì không đi được đâu em ạ. Tiếc quá. Em trước đây hoàn cảnh cũng khó khăn nên cũng không có điều kiện để đi học được cao đến như vậy. Vậy thì em cũng không có cơ hội nữa rồi anh ạ. Thì anh cũng đang muốn tiến tới để anh đi học tiếng ấy, mà anh đi xuất khẩu lao động, còn em ở nhà sẽ cố gắng chăm sóc các con. Vậy anh đã chọn được công việc phù hợp ở trong này chưa ạ? Anh vẫn đang tìm hiểu em ạ. Mà thôi em cất đi giúp anh, để mà tối đến thì anh sẽ nghiên cứu tiếp. Bố này, bố cũng đi từ đường xa tới đây ấy, cũng mệt mỏi, bố cứ vào trong nhà nghỉ ngơi đi. Còn bây giờ thì anh sẽ đi ra chợ, anh mua một chút gì đó để mà về đây cả nhà mình nấu cơm, ăn cơm nhé. Vâng, vậy cũng được. Bố cứ đi nghỉ đi ạ. Con đi chợ đi, bố vào uống nghỉ con ăn. Vâng ạ. Anh Sung này, anh ra đây em có chuyện mà nói với anh. Chuyện gì vậy á? Là chuyện liên quan tới anh Long đấy anh ạ. Vậy sao? Vâng. Cảnh sát tìm thấy Long rồi à? Không phải đâu ạ. Hôm nay trên đường đi thu hoạch em cũng có gặp được anh Long đi cùng với bố đấy ạ. Em cũng đã đuổi theo nhưng mà định bắt giữ anh Long lại để đưa anh tới gặp cảnh sát. Nhưng anh Long nói rằng anh ấy sẽ tự mình tới đó để trình báo với cảnh sát ạ. Thế là trong suốt mấy ngày qua là Long ở với bố à? Chuyện này thì em cũng không rõ, nhưng hôm nay em gặp anh ấy đi cùng với bố nên em cũng đã nói hết sự thật cho bố biết rồi. Em và bố cũng đã dùng rất nhiều công sức để đuổi theo anh ấy ạ. Anh cũng hy vọng rằng cậu ấy sẽ sớm tới gặp cảnh sát. Anh ấy nói rằng anh ấy đi rồi, có lẽ bây giờ anh ấy cũng đã tới đó rồi đấy ạ. Em nói như vậy thôi, còn con người của Long thì anh thì thừa hiểu rồi, nên là cậu ấy chưa chắc đã tới gặp cảnh sát đâu. Sao anh lại nói như vậy ạ? Lúc đó có cả bố ở đấy, anh Long cũng hứa rằng anh ấy sẽ tự mình tới gặp cảnh sát mà. Cái lời hứa của Long mà em lại đáng tin vậy sao? Nhưng anh Long đã nói với bố, em nghĩ rằng chẳng lẽ lời nói của anh ấy lại không đáng tin trước mặt bố hay sao ạ? Chuyện này thì cứ để khi nào cảnh sát có thông tin gì về Long thì chúng ta sẽ biết thôi. Vâng. Vậy thôi em ạ, em cứ vào trong nhà để chuẩn bị nấu cơm và hái rau
chút đi để mà anh đây ra chợ anh mua thức ăn. Vâng, vậy anh đi. Em vào nấu cơm trước đây.